Họ là cậu cả thiếu gia, xài toàn gà nhập gà lai mắc tiền. Còn anh gà Việt thả lan, hàng sáo đây đó gian nan kiếm tiền. Ra sân họ đá bằng vàng, còn anh ngậm đắng nuốt ngàn vị cay. Yêu em bằng cách nào đây? Thôi đành hẹn lại duyên mình kiếp sau. Cành hoa vu nhẹ rơi sao nhói đau lòng ta, sao nó quên câu thề bên dòng sông ta chỉ mong bên cạnh nhau. Rồi ngày mai bên cạnh em mai khác, nhưng không phải anh lòng này nhói đau.